lấp lánh rồi. Ít nhất là ngay trong lúc này, cổ áo anh luôn nghe mùi thuốc lá. Ông ấy luôn này. Với một chút màu nước. Rồi. Thằng đấy đi rất kinh. Xe to này á. Cái thằng kia Cái thằng ô tô kìa. nó ke thẳng vào đầu hỗn này. Vượt vào đầu cái xe này nó vượt đi nhanh. Ôi trẻ chết. Việc chiếm anh. Em biết mấy sáng gió xuân xưa cũng nhớ đến người. Đó là nghề bất tại. Nghề vận tải là một nghề rất là phù hợp với những bạn năng động, sáng tạo và thích phiêu lưu trên mọi cung đường của Tổ quốc, cũng như là giao lưu với tất cả mọi người, từ cụ già đến trẻ nhỏ, từ người nọ đến người kia. Em này đi kiểu biết rồi. Vâng, thuốc xịt mũi con đi bê chứa oxy metazolin, camphor, menthol, dạng phun sương, giúp thuốc tác động nhanh, luồn sâu vào các hốc xoang. Con đi bê được sản xuất bởi dược phẩm Nam Hà, Nam Định. Công ty có bề dày 60 năm lịch sử, một trong 10 doanh nghiệp dược được bình chọn uy tín nhất Việt Nam năm 2016 đấy anh ạ. Em đưa anh xem nào. À, đây rồi.